Chị gái tốt của tôi vẫn còn sống sao? Đối xử với tôi như vậy, Khải Hoài mà biết được sẽ không tha cho cô đâu. Cô nghĩ Khải Hoài thật sự không biết gì sao? Cô nói gì? Thật ra Khải Hoài đã sớm chán ghét cô rồi. Hy vọng cô chầu trời nhanh lên để được ở bên tôi. Không thể nào. Khải Hoài sẽ không đối xử với tôi như vậy đâu. Chưa thấy quan tài chưa đổ lệ đúng không? Alo bảo bối, sao vậy? Anh yêu, em có chuyện tốt muốn nói với anh. Em có thai rồi. Em đợi anh đến tìm em ngay đây. Không thể nào. Lục Khải Hoài, anh đã nói sẽ yêu em cả đời. Sao anh có thể đối xử với em như vậy? Sao Lâm Thư Nhan cũng ở đây? Nếu bị cô phát hiện rồi, vậy tôi và Ngữ Yên cũng không cần giả vờ nữa. Đối xử tốt với cô cả đời, loại lời ngốc nghếch này chỉ có cô mới tin. Sau khi kết hôn, cô ngay cả một mụn con cũng chưa sinh cho tôi. Có thể chịu đựng cô đến hôm nay đã coi như tôi nhân nghĩa lắm rồi. Anh yêu, chị ấy hình như bị anh nói hơi tức giận rồi kìa. Vậy thì để cô ta chầu trời đi. Trước khi cô ta chầu trời, đừng gọi điện cho anh nữa. Tôi nể tình chị em, muốn để cho cô một con đường sống. Nhưng Khải Hoài anh ấy không đồng ý. Tôi đã mang thai con của Khải Hoài. Cô đối xử với tôi như vậy, cô sẽ gặp quả báo. Cái gì? Cô có thai rồi? Vậy thì cô càng đáng mất mạng hơn. Alo. Đến dọn dẹp đống rác này đi. Nếu tôi có thể sống sót, tôi nhất định sẽ đi tìm anh. Đi tìm các người báo thù. 6 năm sau. Tình Tình, lâu rồi không gặp. Tác phẩm tâm đắc của tôi, Thư Nhan, vợ cũ của Lục Khải Hoài. Thiên Thiên, Trạch Hy gọi mẹ nuôi đi. Chào mẹ nuôi. Đáng tiếc, Trạch Khiêm, đứa bé này mắc bệnh hội chứng thực bào máu. Nếu không, đã có thể cùng về với mọi người rồi. Đây cũng là lý do ta từ châu Âu trở về. Ta vốn định đợi ba bảo bối đi học rồi, ổn định lại, mới quay về tìm Lục Khải Hoài và Lâm Ngữ Yên. Nhưng đại bảo bối bệnh như vậy, ta chỉ có thể về sớm hơn. Lục tiên sinh. Ngài và cô Ngữ Yên đính hôn đã 5 năm rồi. Rốt cuộc khi nào thì tổ chức hôn lễ? Lục tổng, Lục tiên sinh. Lục tổng, tôi và Khải Hoài hôn lễ đã chuẩn bị rất lâu rồi. Lục Khải Hoài, tổng tài tập đoàn Lục Thị. Sở dĩ anh ấy kéo dài như vậy là muốn cho tôi một hôn lễ thế kỷ. Đây là bố tôi của chúng ta sao? Đúng vậy. Anh có cách. Nhớ kỹ chưa? Được. Thiên Thiên, con đi đâu thế? Mẹ đừng lo lắng về điều đó, chúng con đã sắp xếp mọi việc rồi. Cứ yên tâm đi. Các con. Bố, có một đứa trẻ, bố. Đứa con hoang này đến từ đâu? Thiên Thiên không phải là con hoang. Thiên Thiên có một người cha. Bố của Thiên Thiên là Lục Khải Hoài. Anh Lục, có phải là con gái ngoài giá thú của anh không? Anh và cô Ngữ Yên đã nhiều năm rồi không kết hôn. Có phải vì đứa trẻ này không? Khải Hoài và tôi không biết đứa con hoang này. Nam Phong, đi mau, đợi đã. Tại sao đứa trẻ lại trông giống tôi thế nhỉ? Thiên Thiên cuối cùng cũng tìm thấy ba. Ba. Thiên Thiên không muốn xa ba trong tương lai. Được không? Được không? Được không? Tôi thực sự không biết cháu. Nhanh, tìm hiểu nguồn gốc của đứa trẻ này cho tôi, đi. Lục tổng, báo cáo xét nghiệm quan hệ cha con đã có. Nam Phong, trợ lý của Lục tổng. Cô bé này, cô ấy thực sự là con gái ruột của anh, thật sao? Nếu như vậy, Thư Nhan chắc chắn còn sống. Thiên Thiên, năm nay con bao nhiêu tuổi? Tại sao con lại ở sân bay? Ai là người đưa con đến đó? Mẹ con đâu rồi? Ba hỏi nhiều câu hỏi quá. Thiên Thiên 6 tuổi. Con theo gì? Và mẹ nuôi? Mẹ nuôi và gì sao? Họ là ai?
Họ là những người luôn chăm sóc con. Thiên Thiên nói với bố, mẹ của con, tên cô ấy là Lâm Thư Nhan phải không? Thiên Thiên thực sự không nhớ tên của mẹ. Vậy bây giờ mẹ của con ở đâu? Bố ơi, bố làm con đau. Trước tiên chúng ta hãy đưa nó về biệt thự, tìm người trông trẻ. Không, con có một người chăm sóc con. Là gì? Bố, xin hãy để cô ấy tiếp tục chăm sóc con, được không? Được, nghe Thiên Thiên. Nhanh, hãy đi kiểm tra, người gì mà Thiên Thiên nói. Vâng, Lục Tổng. Thiên Thiên trông giống bố quá. Cùng nhau ở Dung Thành, sớm hay muộn thì nó cũng sẽ bị phát hiện. Vậy là con đã không thảo luận vấn đề này với mẹ, trực tiếp bảo em gái con đi tìm bố phải không? Mẹ ơi, đây không phải là vì lợi ích của mẹ sao? Tình hình của anh cả bây giờ, dù sao cũng phải bảo em gái đi xem tình hình của bố trước đã. Mẹ sẽ tính sổ với con sau. Xin chào. Xin lỗi, đây có phải là cô Thư Nhan không? Đúng. Xin chúc mừng cô Thư Nhan. Cô sẽ được thuê bởi nhà họ Lục. Xin cô lập tức đến biệt thự Cẩm Trình báo danh. Được, lát nữa tôi sẽ đến ngay. Mẹ xem, đến nhà ba. Dù sao cũng tiện hơn là đến công ty của chú ấy đúng không? Thư Trạch Hy, nếu sau này con còn tiền trảm hậu tấu, tự ý quyết định, mẹ sẽ không tha cho con đâu. Nhan Nhan, Lục tiên sinh, chào anh, tôi là Thư Nhan. Sao cô lại có đôi bông tai của vợ tôi? Đôi bông tai này là do Thiên Thiên tặng cho tôi 1 năm trước. Đôi bông tai này là tôi năm đó đặt làm từ nước ngoài cho vợ tôi. Trên thế giới chỉ có duy nhất một đôi này thôi. Vậy sao? Tôi lại nghe nói ban đầu anh vì Lâm Ngữ Yên không tiếc lấy mạng vợ diệt con. Trước mặt một người xa lạ như tôi thì không cần thiết phải dựng lên hình tượng người si tình nữa đâu nhỉ? Cô có ý gì? Tôi không có ý gì cả. Ý của tôi là, Lục tiên sinh, anh làm tôi đau rồi. Thư tiểu thư, cô mạo danh tên của vợ tôi, đeo bông tai của cô ấy, lại còn dụ dỗ con gái tôi. Rốt cuộc là có ý đồ gì? Lục tiên sinh, anh có ý gì? Sao tôi nghe không hiểu gì cả? Vị hôn thê của anh chẳng phải là Lâm tiểu thư sao? Ba làm gì nhỏ đau rồi? Thiên Thiên không thích bà như vậy. Tên là do cha mẹ ban cho. Tôi không cố ý trùng tên với vợ cũ của anh. Vẫn xin Lục tiên sinh tự trọng. Nam Phong, mỗi tháng 30 vạn, chăm sóc tốt cho Thiên Thiên cho đến khi con bé không cần cô nữa. Thuận tay trái, nét chữ cũng không đúng. Cô ấy thật sự không phải Thư Nhan. Thư Nhan, anh đã tìm em trọn 6 năm. Em sinh con gái cho anh, nhưng tại sao em lại không chịu ra gặp anh? Dì nhỏ ơi, Thiên Thiên muốn đi tắm. Được, dì đưa con đi. Sao vậy? Lục tổng cũng muốn tôi giúp anh tắm sao? Nếu Thư tiểu thư bằng lòng, tôi cũng xin nhận lời. Lục tổng, xin làm ơn tránh ra. Có thể chịu đựng cô đến hôm nay đã xem như tôi nhân từ hết mực rồi. Vậy thì cứ để cô ta chầu trời đi. Trước khi cô ta mất mạng hẳn, đừng gọi điện cho tôi nữa. Lục tổng, anh quả thật hơi quá tự mình đa tình rồi đấy. Tôi vẫn chưa đến mức cứ là đàn ông là phải lao vào đâu. Hy vọng Thư tiểu thư cô nhớ kỹ lời mình nói đấy. Cô chính là đồ hồ ly tinh đang câu dẫn Khải Hoài. Nhân lúc tôi chưa nổi giận, mau thu dọn đồ đạc cút đi. Nếu tôi không nhớ nhầm, chủ của tôi hình như là Lục tiên sinh nhỉ? Cô có tư cách gì mà đuổi tôi đi? Tôi có tư cách gì sao? Tôi là nữ chủ nhân tương lai của Lục gia. Cô nói xem tôi có tư cách này không? Nữ chủ nhân tương lai sao? Điều đó có nghĩa là bây giờ vẫn chưa phải, đợi khi nào cô trở thành Lục thái thái rồi nói tiếp. Phải rồi, tôi hình như có nghe nói hôn lễ của hai người đã bị hoãn lại 3 lần rồi. Xem ra Lục tiên sinh cũng không muốn cưới cô lắm nhỉ? Cô cầm miệng, còn tiện nhân nhà cô không được phép nói gì nhỏ của tôi như vậy. Cô ngay cả đứa trẻ cũng không tha,
Dù sao nó cũng chỉ là một nghiệt chủng không rõ lai lịch, cho dù có chôn nó cùng với cô, Khải Hoài cũng sẽ không quan tâm đâu. Đồ tiện nhân nhà cô dám đánh tôi đánh chính là cô đấy. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Khải Hoài, các anh đến đúng lúc lắm. Người phụ nữ này vừa nãy đã đánh Thiên Thiên, đúng là vừa ăn cắp vừa la làng. Nhìn xem, đã đánh tai Thiên Thiên đỏ hết cả lên rồi. Không phải đâu, là người phụ nữ xấu này đánh. Không sao. Nam Phong, Lục tổng sợ Thư Nhan tiểu thư chăm sóc tiểu thư không tốt, cho nên đã bảo tôi đến đây đặt một chiếc bút ghi âm trước. Tất cả những gì vừa xảy ra chắc chắn đều đã được ghi lại rồi. Cô ngay cả đứa trẻ cũng không tha. Dù sao nó cũng chỉ là một nghiệt chủng không rõ lai lịch, cho dù có chôn nó cùng với cô, Khải Hoài cũng sẽ không quan tâm đâu. Vì Lục tổng đã điều tra rõ sự thật, vậy tôi xin phép đưa tiểu thư ra ngoài bôi thuốc trước. Còn nữa, xin hãy mang tất cả bút ghi âm trong phòng đi. Khải Hoài, em chỉ là muốn xác nhận một chút thân phận của đứa trẻ mà thôi. Đủ rồi. Tôi nói cho cô biết, tôi và Thiên Thiên đã làm xét nghiệm huyết thống rồi. Sau này không có sự cho phép của tôi, không ai được đến đây. Nam Phong, tiễn khách. Khải Hoài, Lâm tiểu thư, Lục tổng đã ra lệnh rồi. Nếu cô còn tiếp tục dây dưa, tôi chỉ có thể gọi bảo vệ ném cô ra ngoài. Bà ơi, nếm thử đi, bánh gì nhỏ làm ngon lắm đó nha. Được. Nào, con cũng ăn đi. Được rồi, đừng nghẹn, mau lên, uống ngụm sữa đi. Của tôi đâu? Tiền thù lao Lục tiên sinh đưa chỉ đủ để chăm sóc Thiên Thiên thôi, chứ không bao gồm dịch vụ khác. Muốn tôi rót sữa cho anh cũng được thôi. Chuyển thêm 10 vạn nữa đi. Thư tiểu thư, cô đừng tưởng dựa vào Thiên Thiên không thể thiếu cô, mà muốn làm gì thì làm. Giới hạn chịu đựng của tôi có hạn. Được rồi, hai người đừng cãi nhau nữa. Ba ơi, ba không phải muốn uống sữa sao? Một nửa của Thiên Thiên chia cho ba. Được rồi, ba không uống đâu. Thiên Thiên uống đi. Tôi lười chấp nhặt với loại người ham tiền như cô. Phải rồi, tôi đã đăng ký lớp mẫu giáo cho Thiên Thiên rồi. Ăn cơm xong, lập tức đưa con bé qua đó. Biết rồi. Thư Nhan, cô đúng là đồ hồ ly tinh, dám ngay trước mặt tôi câu dẫn Khải Hoài. Hai người các ngươi chờ đó cho ta. Này, giao cho mày một nhiệm vụ, lát nữa lấy mạng hai đứa nó đi. Ngày đầu đi học có vui không? Vui. Bác tài xế đâu rồi? Ngươi là ai? Ngươi đừng qua đây. Thiên Thiên, ngươi thả con ta ra. Cầm miệng lại, bằng không sẽ lấy mạng con nhỏ đó. Bây giờ chỉ còn lại hai chúng ta thôi. Ngươi là của ta rồi. Khải Hoài, Thiên Thiên, yên tâm, tôi đã cứu ra rồi. Đi. Nam Phong, xử lý hắn cho tôi. Đang phẫu thuật. Nếu Thiên Thiên mà có mệnh hệ gì, tôi sẽ không tha cho anh. Thiên Thiên chính là đi ra ngoài với cô mới xảy ra chuyện, cô còn không tha cho tôi. Thư Nhan, cô chỉ là một bảo mẫu. Tôi còn chưa truy cứu trách nhiệm của cô còn dám nói chuyện với tôi như vậy sao? Tôi nói cho cô biết, nhớ kỹ thân phận của mình, có lần sau sẽ không tha cho cô. Cái khổ nhục kế tự biên tự diễn này đã không có tác dụng. Cô đến làm gì? Khải Hoài, tôi đã điều tra rồi. Người chủ động nói vị trí cho anh tên là Tô Tình Tình. Trước khi cô ta chưa vào Lục gia, hai người họ vẫn luôn sống cùng nhau. Họ là bạn tốt. Vậy thì sao? Cho nên tất cả chuyện này từ lúc bắt đầu, đây là một âm mưu. Nếu cô đã điều tra rõ ràng như vậy, thế sao không báo cảnh sát bắt chúng tôi đi? Có thời gian ở đây nói này nói nọ. Khải Hoài, nếu anh không tin, có thể để Nam Phong đi điều tra. Thôi được rồi, chuyện này cô đừng nhúng tay vào. Nếu thật sự điều tra ra là cô ta, tôi sẽ không tha cho cô ta. Phòng phẫu thuật.
Bác sĩ, con gái tôi sao rồi? Bác sĩ, Thiên Thiên sao rồi? Bệnh nhân về cơ bản đã qua cơn nguy kịch, nhưng dù sao đứa bé cũng bị thương ở đâu. Sau này vẫn cần chú ý nhiều hơn. Nhớ là đừng để đứa bé có biến động cảm xúc quá lớn. Ba ơi, con mơ một giấc mơ rất dài. Mơ thấy ba và dì nhỏ cãi nhau vì một người phụ nữ xấu xa. Đều là lỗi của ba, đã không chăm sóc tốt cho Thiên Thiên. Xin lỗi con. Thiên Thiên không muốn nhìn thấy cô ta. Được, ba sẽ bảo cô ta đi ngay. Con đứng đó làm gì? Không nghe Thiên Thiên nói gì sao? Mau đi đi. Khải Hoài, chuyện của Thiên Thiên tôi cũng đã chạy đôn chạy đáo khắp nơi. Cô Lâm, mời cô rời đi. Nhan Nhan, chờ chút, anh chụp cho em một tấm ảnh. Được, em nhìn vào đây. Nào, 3, 2, 1. Cô làm gì đấy? Sao còn chưa dậy? Cô lén lén lút lút trong thư phòng của tôi làm gì đấy? Tiểu thư nói trong thư phòng có một cuốn album ảnh ngày xưa của phu nhân, đặc biệt muốn xem nên mới bảo tôi đến tìm. Trong thư phòng vậy mà lại còn có album ảnh của cô ấy. Lục tổng, thời gian không còn sớm nữa, tôi nên nghỉ ngơi rồi. Cuốn album ảnh này tôi sẽ tự tay đưa cho Thiên Thiên. Vâng. Chúc ngủ ngon. Nhan Nhan, nếu là cô thì cô sẽ xử lý chuyện này thế nào? Lục Khải Hoài, cậu mặt mũi lớn thật đấy, khiến tôi phải đích thân đến tìm cậu. Bà nội, sao bà lại đến vào tối muộn thế này? Mày nghĩ tao muốn đến sao? Chuyện ảnh trên mạng là sao? Mày và Ngữ Yên đính hôn đã 5 năm rồi. Mày là vị hôn phu của nó. Tại sao mày còn tình tứ với người phụ nữ khác trong siêu thị? Bà nội, chuyện này không trách Khải Hoài được. Bà nội, cô ấy chỉ là bảo mẫu mới đến, cháu bảo cô ấy đi mua đồ ăn cùng thôi. Mày đường đường là tổng giám đốc Lục thị, đến khi nào mới đến lượt mày đích thân đến siêu thị mua đồ ăn? Lâm Thư Nhan đã mất lâu như vậy rồi. Cái nhà này chưa bao giờ có người phụ nữ khác đến. Nếu cô ta thật sự chỉ là bảo mẫu, mày lập tức bảo cô ta cút đi cho tao. Bà nội, cô ấy ở đây tận tâm chăm sóc cháu, tại sao cháu phải đuổi cô ấy đi? Vậy mày không nghĩ đến cảm nhận của Ngữ Yên sao? Chuyện muốn đuổi Thư Nhan đi là ý của cô đúng không? Không phải, em đã giải thích với bà nội rất nhiều lần rồi. Lời cư dân mạng nói không thể tin được đâu. Còn đấy, cứ phải đợi đến khi bảo mẫu đó tính kế Khải Hoài, con mới có cảm giác nguy hiểm sao? Hôm nay tao nói thẳng ở đây. Một là lập tức đuổi bảo mẫu đó đi. Hai là mày kết hôn với Ngữ Yên. Bằng không, sau này tao không muốn gặp lại mày nữa. Tiệc mừng thọ của tao cũng không cần mày đến tham dự. Khải Hoài, lúc đầu em đã khuyên bà nội rồi, nhưng bà ấy hoàn toàn không nghe lời em. Thật sao? Bà ấy là một bà lão hơn 80 tuổi, bình thường ngay cả điện thoại cũng không dùng. Cô nói cho tôi biết, làm sao bà ấy biết chuyện này? Khải Hoài, anh không tin em. Lâm Ngữ Yên, chuyện hôn ước của hai chúng ta thế nào? Cô rõ hơn ai hết phải không? Nếu cô không nhận rõ thân phận của mình thì hôn ước này cũng không cần giữ nữa. Khải Hoài, anh không thể đối xử với em như vậy. Ban đầu Nhan Nhan đã để lại di chúc, yêu cầu anh chăm sóc em. Chính là vì di chúc này, tôi mới hết lần này đến lần khác bỏ qua cho cô. Lâm Ngữ Yên, tốt nhất cô nên thu lại những suy nghĩ nhỏ nhen của mình. Lục phu nhân, mãi mãi chỉ có một mình Lâm Thư Nhan. Còn nữa, nếu cô còn có ý đồ xấu nào nữa, di chúc cũng không bảo vệ được cô đâu. Cút. Lục tổng, đã muộn thế này rồi, sao ngài lại đến? Cút. Mở máy tính ra. Khải Hoài, sao anh vừa đến đã muốn? Nam Phong, vâng. Lục tổng, đã tra ra rồi. Cô Ngữ Yên không chỉ phái người theo dõi ngài và cô Thư Nhan, mà còn thuê một lượng lớn thủy quân tung tin đồn trên mạng. Không phải em làm. Tôi để cô ở nhà làm việc, kết quả cô lại dùng máy tính của tôi làm chuyện này. Cô có xứng đáng với tôi không? Ngữ Yên, không phải cô bảo tôi theo dõi Lục tổng sao? Tôi lúc nào để cô làm loại chuyện này? Khải Hoài,
Tất cả là tại tôi đã không quản lý tốt người quản lý của mình. Tôi sẽ không để chuyện này xảy ra nữa. Lục tổng, thuê thủy quân cần tốn tiền. Chỉ cần điều tra rõ tài khoản chuyển tiền cho thủy quân, sẽ biết ai là hung thủ đứng sau. Bây giờ điều tra cho tôi. Khải Hoài, tài khoản của tôi luôn là người quản lý, giúp tôi quản lý. Tôi thật sự không biết mà. Tôi lúc nào quản lý tài khoản của cô? Lục tổng, đã tra ra rồi. Tài khoản chuyển tiền cho thủy quân là của tài khoản công ty quản lý của cô Lâm. Khải Hoài, anh xem, tôi đã nói rồi mà. Chuyện này tôi thật sự không liên quan gì đến tôi. Tất cả là tại cô. Tôi sẽ đuổi cô ra khỏi công ty ngay lập tức. Tôi nói lại cho cô nghe một lần nữa, chuyện tương tự tôi không muốn thấy lần thứ hai. Đi đi, Lục tổng, anh nghe tôi giải thích. Lục tổng. Alo, Trạch Khiêm. Mẹ, con nhớ mọi người nhiều lắm. Anh cả, em cũng nhớ anh nhiều lắm. Sức khỏe của anh thế nào rồi? Rất tốt. Lần trước mẹ và Thiên Thiên bị bắt cóc, con đã lo lắng rất lâu. Nếu không thì về đây đi. Chúng ta nhất định sẽ có cách tốt hơn. Không nhất thiết phải dựa vào người đàn ông đó. Con không muốn mẹ vì việc cấy ghép tủy xương của con bị oan ức. Con yên tâm đi Trạch Khiêm. Mẹ nhất định sẽ không để con xảy ra chuyện gì đâu. Trạch Khiêm. Mẹ, anh cả lại ngất đi rồi sao? Anh cả có khi nào sẽ rời xa chúng ta mãi mãi không? Chắc chắn sẽ không sao đâu. Trạch Khiêm. Thư Nhan. Trạch Khiêm ngất đi rồi, đang cấp cứu. Yên tâm, có anh ở đây. Cảm ơn anh, Vân Sâm. Thiên Thiên, mẹ không khỏe. Về nghỉ ngơi trước đây. Rất tiếc, ba vị và tủy của bệnh nhân đều không khớp. Nếu không có tủy phù hợp có thể cấy ghép được, Trạch Khiêm e rằng không còn nhiều thời gian nữa. Khóc rồi. Là vì chuyện hôm qua mà tủi thân sao? Lục tiên sinh, không có dặn dò gì khác nữa. Vậy tôi xin phép đi trước. Anh say rồi. Tôi không say. Cô tủi thân cái gì? Cô vốn dĩ là ôm ấp, ảo tưởng không thực tế mới đến bên cạnh tôi. Không phải sao? Tôi bị chụp lén, bị mắng là tiểu tam. Bây giờ ngay cả quyền được tủi thân cũng không có nữa sao? Anh có thể bảo vệ vị hôn thê của mình, tôi không ý kiến. Nhưng xin đừng quá tiêu chuẩn kép. Tôi thực ra là để tuân theo quyết định trong di chúc của Nhan Nhan, tôi mới đính hôn với Lâm Ngữ Yên. Tôi viết di chúc từ khi nào? Nếu muốn chăm sóc Lâm Ngữ Yên, có thể làm người thân, có thể làm bạn bè. Cho nên, Lục tiên sinh, xin đừng tự lừa dối mình nữa. Nam Phong, Thư Nhan tiểu thư, có thể phiền cô nấu một bát cháo cho Lục tổng không? Dạ dày anh ấy không tốt lắm. Tối qua xã giao lại uống quá nhiều rượu. Được rồi, cảm ơn cô. Khóc rồi. Hôm qua ở phòng khách, anh đã nói lời y hệt như vậy. Sao vậy, Lục tiên sinh? Vẫn muốn dùng lại chiêu cũ sao? Không nhớ nữa. Cháo để ở đây. Đứng lại. Bát cháo khoai mỡ này ai dạy cô làm vậy? Không có ai dạy tôi cả. Nói. Ai dạy cô? Không có ai dạy tôi cả mà. Không thể nào. Đây là mùi vị mà chỉ có Nhan Nhan mới làm ra được. Nói. Có phải Nhan Nhan phái cô đến không? Sơ sẩy một chút, không ngờ anh ấy lại nhớ được mùi vị của một bát cháo. Không có ai dạy tôi cả mà. Tôi là xem sách dạy nấu ăn của người khác mà học. Nhan Nhan quả thực là một người thích chia sẻ cuộc sống. Người phụ nữ này thật là tốn hết tâm cơ. Đúng vậy, cô chính là thích bắt chước vợ tôi. Tôi nói cho cô biết, đừng hòng làm người thay thế cho cô ấy. Nhan Nhan, không ai có thể thay thế được. Cô Thư Nhan, chủ tử nhà tôi muốn gặp cô. Chủ tử nhà anh là ai? Lục lão thái thái. Được thôi, tôi đi cùng anh. Cháu chào bà, cháu là Thư Nhan. Cô chính là Thư Nhan. Quả nhiên là dáng vẻ hồ ly tinh, rất giỏi quyến rũ đàn ông. Không ngờ hôm nay bà gọi cháu đến là để khen cháu xinh đẹp. Thật không biết xấu hổ. Cầm lấy 100 vạn này, rời xa cháu trai tôi. Không ngờ cháu cũng đáng giá phết nhỉ. Không phải cô đáng giá, mà là thiếu phu nhân nhà họ Lục của tôi đáng giá. Cô và cháu dâu của tôi. Ngữ Yên so với cô không thể bằng cô ấy được. Chén trà của bà thật đẹp, nhưng nhìn có vẻ không đáng giá 100 vạn nhỉ. Cái này là Ngữ Yên tặng cho tôi, là độc bản của Sơn Thủy Đại Sư.
Người nông cạn như cô làm sao biết được giá trị của nó? Sao tôi không nhớ tác phẩm của Thiên Thiên có bán cho Lâm Ngữ Yên nhỉ? Lục lão thái thái thật biết đùa. Chắc bà không phải là thật sự coi đồ giả thành bảo bối đấy chứ? Cái gì? Cô dám nói tôi dùng đồ giả? Cầm lấy 100 vạn này trong vòng 3 ngày, rời khỏi nhà họ Lục của tôi, nếu không tôi sẽ không khách khí với cô đâu. Lục tiên sinh, có vẻ như tiền lương anh trả cho tôi không đủ cao rồi. Tôi yêu cầu tăng lương. Tăng lương? Đúng vậy, trong mắt bà nội anh, tôi đáng giá 100 vạn đấy. Yêu cầu tăng chút lương không quá đáng chứ? Hơn nữa, số tiền này tôi nhận cũng thấy hổ thẹn lắm. Không nhận số tiền này, cô sợ không phải là thấy hổ thẹn đâu nhỉ? Cô có phải là không nỡ rời xa ta không? Chẳng phải Lục tiên sinh đã sớm biết mục đích của tôi rồi sao? Được, vậy tôi sẽ chịu ý cô. Có vẻ như Lục tiên sinh vẫn cảm thấy không thể phụ lòng vị hôn thê. Tôi lên trên với Thiên Thiên trước đây. Bà ơi, bà thật là hào phóng quá đi mất. Chẳng phải tất cả những thứ này đều là vì tốt cho cháu và Ngữ Yên sao? Cháu vì một người bảo mẫu thân phận thấp hèn mà muốn hủy hôn với Ngữ Yên. Ta đây là người bề trên, chẳng lẽ không thể quản được sao? Bà ơi, cháu nói thế này cho bà nghe nhé. Cho dù không có Thư Nhan, cháu cũng sẽ hủy hôn với Lâm Ngữ Yên. Năm đó cháu bất chấp sự phản đối của cả nhà, nhất quyết cưới Lâm Thư Nhan về nhà. Cô ta cũng không sinh cho nhà họ Lục chúng ta một đứa con. Bây giờ cháu và Ngữ Yên đã đính hôn 6 năm rồi. Bây giờ cháu lại muốn hủy hôn với cô ta. Bà già này đến bao giờ mới được bế chắt đây? Bà chỉ muốn bế chắt thôi sao? Vậy thì bà sẽ được như ý nguyện. Bà ơi, bà sao rồi? Ngữ Yên, không phải bà không giúp cháu, thật sự là Khải Hoài nó quá cố chấp. Không sao đâu bà. Cháu còn một món nữa là độc bản của Sơn Thủy Đại Sư, bà xem đi. Đẹp thật. Ngữ Yên, bà thật sự là không còn cách nào nữa rồi. Bà ơi, cháu có một kế hay. Khải Hoài, sao bây giờ anh mới đến vậy? Bà sau khi cấp cứu xong đã ngủ rất lâu, đến bây giờ vẫn chưa tỉnh. Em thật sự rất lo lắng. Lục lão thái thái là do tức giận quá độ, may mà đã cấp cứu được rồi. Bây giờ vẫn còn khá yếu. Bà ơi, Khải Hoài, cháu đến rồi. Bà bị cháu chọc tức đến mức phải vào bệnh viện rồi. Cháu vẫn không nỡ đuổi người phụ nữ đó đi sao? Bà ơi, Lâm Ngữ Yên này đã cho bà lợi ích gì mà nhất quyết bắt bà giả bệnh cho cháu xem vậy? Cái thằng nhóc này, bà chính là bị cháu chọc tức mà sinh bệnh đấy. Bà ơi, bác sĩ gia đình này kiểm tra cho bà mỗi tuần. Đây là kết quả vừa mới ra, bà hoàn toàn bình thường. Nếu cháu nghe lời bà thì bà cũng sẽ không phải diễn kịch cho cháu xem rồi. Cái gì? Anh nói bọn họ đang ở trong căn nhà nhỏ của Lâm Thư Nhan. Vừa hay mất mạng ở đó 10 ngày nửa tháng, không ai phát hiện, châm lửa thiêu bọn họ. Các người phải cẩn thận đấy. Mẹ ơi, đây là nơi mẹ trước đây đã ở. Đúng vậy. Sao cái này ngay cả nhà ở nước ngoài của chúng ta cũng không bằng? Chỗ này sắp bị giải tỏa rồi. Mẹ đến đây chỉ là đến tìm 2 bản vẽ thôi. Hai đứa đi chơi trước đi, chỉ là cẩn thận một chút nhé. Mẹ ơi, cửa không mở được rồi. Cháy rồi. Cứu với. Thiên Thiên, Trạch Hy, hai đứa theo mẹ qua đây. Nhanh lên, dùng cái này bịt mũi miệng lại. Mẹ ơi, làm sao bây giờ? Đừng sợ. Thư Nhan, Thiên Thiên. Mẹ ơi, mẹ ơi nhanh lên một chút. Cây hoa anh đào của chúng ta còn ở đó không? Cây hoa anh đào tiêu rồi. Tôi đã nói cái gì vậy trời?
Cô là Nhan Nhan. Cô là Nhan Nhan đúng không? Cô chỉ là đã phẫu thuật thẩm mỹ. Lục tiên sinh, xin hãy tự trọng, tôi không phải là người vợ đã khuất của ngài. Không đúng. Vậy sao cô lại biết về cây hoa anh đào? Đó là điều chỉ có tôi và Nhan Nhan mới biết. Lẽ nào Lục tiên sinh đã quên rồi sao? Lần trước Thiên Thiên bị thương, tôi ở trong thư phòng của ngài tìm thấy một cuốn album ảnh. Ở trên đó có ảnh chụp ngài và phu nhân của ngài dưới cây hoa anh đào. Vậy tại sao cô lại hỏi tôi cây hoa anh đào còn ở đó hay không? Bởi vì tôi nói như vậy, lỡ như tôi mà mất mạng, ngài sẽ cả đời không quên được tôi. Tôi không cho phép bất kỳ ai lấy Nhan Nhan ra đùa cợt. Lục tiên sinh, nếu ngài đã nhớ mãi không quên người vợ trước của mình như vậy, tại sao còn để cô ấy một mình ở bên ngoài? Sinh ra Thiên Thiên, lại còn để dung mạo cô ấy bị hủy hoại hoàn toàn, đến gặp ngài cũng không dám. Cô câm miệng lại cho tôi. Đừng tưởng cứu Thiên Thiên rồi là có thể thách thức giới hạn của tôi. Lục tiên sinh, tình sâu đến muộn còn rẻ mặt hơn cả cỏ rác. Ngài vẫn là đừng ở đây tự cảm động bản thân nữa. Thật đáng ghê tởm. Dì nhỏ, nghe nói dì và bố đã tỉnh rồi. Con liền nhanh chóng từ nhà bà Cố chạy tới đây. Bố đâu rồi? Bố đi làm rồi. Cháu nói nhà bà Cố 2 ngày cô hôn mê, Thiên Thiên vẫn ở chỗ ta. Thật không biết cô không có việc gì dẫn con bé đi tới cái nơi đó làm gì. Bà Cố, chuyện này không trách dì nhỏ được, là do con nghe nói đó là nơi mẹ con đã sống trước đây. Nhất định đòi dì nhỏ đưa con đi. Được, bà Cố không trách dì ấy nữa. Với tình trạng sức khỏe hiện tại của cô tạm thời không thể đưa Thiên Thiên đi được. Tôi chuẩn bị thuê riêng một người giúp việc khác cho nó. Đợi khi sức khỏe của cô hồi phục rồi, tôi sẽ giới thiệu lại cho cô một công việc đàng hoàng. Cụ nội, cháu không muốn người giúp việc mới, chỉ muốn cô bảo mẫu này thôi. Cụ đừng tìm người khác, đừng đưa cô bảo mẫu nhỏ đi. Thiên Thiên, cháu không muốn người khác, chỉ muốn cô bảo mẫu này thôi. Thiên Thiên, muốn làm gì? Việc tìm công việc thì không cần đâu. Nhà họ Lục tìm tôi đến làm người giúp việc, là ý của Lục tổng. Cô đừng lấy Lục tổng ra để ép tôi. Cho dù nói thế nào đi nữa, tôi cũng là bà nội của nó đến cũng vô ích thôi. Thật sao? Bây giờ người cần tôi không phải là Lục Khải Hoài, mà là Thiên Thiên. Trẻ con không hiểu chuyện. Ở với cô lâu rồi, có tình cảm, đó cũng là bình thường. Cô đừng tưởng cô đến nhà họ Lục của tôi, những suy nghĩ gì của cô tôi không biết. Vậy mỗi ngày tôi chăm sóc ăn uống sinh hoạt của Thiên Thiên là có suy nghĩ gì sao? Kể từ khi Nhan Nhan của tôi qua đời, muốn đến nhà họ Lục của tôi làm thiếu phu nhân. Không chỉ có mình cô đâu, tôi già rồi, trong mắt không thể dung được hạt cát. Muốn làm cháu dâu nhà họ Lục thì cô hãy dẹp bỏ cái ý nghĩ đó đi. Nếu như tôi cứ muốn thì sao? Vậy thì không do cô quyết định được. Thiếu phu nhân nhà họ Lục của tôi chỉ có thể là Lâm Ngữ Yên. Tôi tiếp tục ở lại nhà họ Lục, thân phận sớm muộn gì cũng sẽ bại lộ, rời đi cũng là chuyện sớm muộn. Chi bằng thuận theo ý của bà cụ. Được, tôi đồng ý với bà. Thế thì tốt quá. Nhưng tôi có một điều kiện. Ngữ Yên, người giúp việc đó, đã đồng ý rời khỏi nhà chúng ta rồi. Thật sao? Nhưng mà cô ấy nói rồi, nhất định phải đợi sau khi tiệc mừng thọ của tôi kết thúc, cô ấy mới có thể đi. Chuyện tôi đã hứa với cô đều đã làm được rồi. Giữa cô và Khải Hoài, hai đứa tự lo liệu đi nhé. Còn nữa, đứa con của cô và Khải Hoài, cô nhất định phải bảo vệ thật tốt đấy nhé. Nếu đứa bé này mà xảy ra chuyện gì thì ngay cả tôi cũng không giúp được cô đâu. Bà nội, bà đợi đã. Còn chuyện gì nữa? Mặc dù bây giờ tôi đã mang thai con của Khải Hoài, nhưng mối quan hệ của hai chúng tôi, anh ấy ở tiệc mừng thọ chưa chắc đã để ý đến tôi. Được rồi, tôi sẽ nói chuyện với nó. Cô cũng vậy, là một người phụ nữ, cô ngay cả một người đàn ông cô cũng không quản được. Nếu không phải vì tôi nể mặt chị gái đã mất của cô, tôi lười quản cô. Bà già đáng ghét. Nếu không phải tôi đã mang thai con của người đàn ông khác thì tôi lười nịnh bợ bà lắm. Cái gì? Thư Nhan chính là chị gái tôi, Lâm Thư Nhan. Thiên Thiên là con gái cô ấy. Cô ấy còn có Trạch Hy và Trạch Khiêm, hai đứa con trai. Không được. Chuyện này nếu bị Khải Hoài biết được, cả đời hai chúng ta sẽ không thể ở bên nhau được nữa. Tôi đã đợi nhiều năm như vậy rồi, nhất định không thể cung cấp được. Lâm Thư Nhan,
Tôi đã hủy hoại cô rồi. Vậy thì tôi phải ở buổi tiệc mừng thọ lần này khiến bố mẹ con các người thân bại danh liệt. Lục tổng, công ty có việc gấp, muốn ngài về xác nhận một chút. Đến thật không đúng lúc. Cô đưa bọn trẻ vào trước đi, tôi đi rồi về ngay. Đứng lại. Tôi tưởng đây là ai chứ? Ăn mặc lộng lẫy thế này. Chẳng lẽ là cô giúp việc nhỏ của Lục gia sao? Các người có ý gì? Chẳng lẽ cô không biết sao? Đến dự tiệc thọ của nhà họ Lục cần có thiệp mời. Cũng đúng, một bảo mẫu cấp bậc thấp như cô cũng không xứng. Gì xấu xa này? Dựa vào đâu không cho dì nhỏ của cháu vào? Đúng vậy, dựa vào đâu không cho chúng tôi vào? Anh làm gì đấy? Anh mau thả họ ra cho tôi. Thả tôi ra. Không thả ra nữa tôi cắn đấy. Lâm Thư Nhan, nhìn xem đi, bây giờ cô đáng thương đến mức nào, ngay cả mang theo con dự tiệc thọ của bà cố cũng không có tư cách. Cô thì hơn tôi được bao nhiêu chứ? Bám lấy Lục Khải Hoài 5-6 năm vẫn không vào được cửa lớn nhà họ Lục. Cái đồ tiện nhân nhà cô. Lâm Ngữ Yên, hãy làm rõ thân phận của mình đi. Cô mới là kẻ đáng ghét. Lâm Thư Nhan, cô cứ đợi đấy cho tôi. Sao cô còn chưa cút đi? Khi tôi chưa đảm bảo được sự an toàn của hai đứa trẻ, tôi sẽ không đi đâu cả. Tôi chưa từng thấy người phụ nữ nào vô liêm sỉ như cô. Cô vẫn nên đi nhanh đi. Có phải anh không muốn làm nữa không? Anh lại là cái thá gì chứ? Lục tổng, anh chặn cô Thư ở đây. Cái này tôi không biết. Nam Phong, khách sạn của tập đoàn Lục thị chúng ta, chất lượng bảo vệ từ khi nào lại trở nên lộn xộn như vậy? Xin lỗi Lục tổng, tôi sẽ giải quyết. Anh bị sa thải rồi. Lục tổng, đây là làm gì vậy? Làm gì? Chặn khách quý của Lục tổng. Giữ anh lại, đợi đến Tết sao? Còn không mau cút đi. Cô Thư, nể mặt một chút đi. Thiên Thiên và Trạch Hy vẫn còn ở bên trong, chúng ta đi nhanh thôi. Lại đây, lát nữa bỏ sợi dây chuyền này vào cặp sách của con bé hoang dã kia. Cái này không hay lắm nhỉ? Đứa trẻ nhỏ như vậy. Quét mã. Cô muốn bao nhiêu? Được. Dì ơi, cháu muốn một ly nước ép. Có thể mang cho Thiên Thiên không? Cháu tên là Thiên Thiên. Được thôi, dì đi lấy cho cháu đây. Đợi nhé. Bà ơi, hôm nay là sinh nhật bà. Đây là quà mừng thọ con tặng bà. Dây chuyền của tôi đâu rồi? Tôi đã bỏ ra 500 vạn mua chiếc Lục Dã Tiên Tung. Dây chuyền của tôi đâu mất rồi? Ai đã lấy trộm dây chuyền của tôi? Nhân lúc tôi chưa nổi giận, mau trả lại dây chuyền cho tôi. Nếu để tôi tìm thấy, tôi sẽ tống vào tù. Không ai chịu thừa nhận đúng không? Được. Bây giờ tôi treo thưởng 10 vạn. Ai tìm được dây chuyền của tôi, 10 vạn này sẽ thuộc về người đó. Vẫn chưa có ai chịu thừa nhận sao? Lâm Ngữ Yên, cô làm loạn đủ chưa? Hôm nay là đại thọ 80 tuổi của bà nội. Nếu cô còn làm loạn nữa, tự chịu hậu quả. Tôi không làm loạn. Tôi đã bỏ ra số tiền như vậy để mua chiếc dây chuyền quý giá. Tôi nhờ mọi người giúp tôi tìm. Có vấn đề gì sao? Khải Hoài, trước mặt nhiều khách khứa như vậy, đừng làm mất mặt nhà họ Lục. Nếu vẫn cứ không ai chịu thừa nhận, vậy tôi chỉ có thể chọn báo cảnh sát thôi. Cô Lâm, dây chuyền của cô có màu vàng, ở giữa đính 5 viên đá quý màu xanh lá cây. Đúng, chính là nó. Vậy tôi biết ai đã lấy rồi. Là ai? Chính là cô ta, cái cô bé kia. Không phải đâu, Thiên Thiên không hề lấy trộm dây chuyền của các người. Để tôi xem. Lâm Ngữ Yên, cô hãy tôn trọng một chút đi. Sao vậy? Làm chuyện xấu nên chột dạ sao? Sợ bộ mặt thật của cô bị vạch trần sao? Cái đồ xúi giục trẻ con đi ăn trộm dây chuyền của người khác, đàn bà hạ tiện. Đủ rồi. Lâm Ngữ Yên, cô dừng lại đi. Khải Hoài, anh thật sự muốn trước mặt của mọi người bao che cho con gái anh và người phụ nữ này sao? Đây chính là cách đối đãi khách của nhà họ Lục các người sao? Đủ rồi. Đưa cái túi cho cô Lâm. Lục soát là biết ngay thôi. Bà nội,
Bà, việc này liên quan đến thể diện của nhà họ Lục. Bà nội, tìm thấy rồi, chính là sợi dây chuyền này. Quả nhiên là cô lấy trộm. Sao cô có thể xúi giục Thiên Thiên đi ăn trộm dây chuyền của người khác? Lương tâm cô bị cuốn ăn rồi sao? Người xấu, cô là người xấu. Thư Nhan, nhà họ Lục tôi đối xử với cô không tệ đâu. Trước chứng cứ rành rành, cô còn gì để nói nữa không? Thư Nhan, tôi khuyên cô vẫn nên mau chóng thừa nhận đi. Tôi nể mặt nhà họ Lục, chỉ cần cô quỳ xuống dập đầu, tôi vẫn sẵn lòng tha thứ cho cô. Loại chuyện này chỉ cần kiểm tra camera là biết ngay. Đồ nhà quê. Phòng trang điểm liên quan đến quyền riêng tư của khách, sao có thể có camera được? Phòng trang điểm không có camera, không sao. Chúng tôi tự có. Sự thật sẽ được công bố ngay lập tức. Cháu tên là Thiên Thiên sao? Được, dì đi lấy cho cháu đây. Đợi một lát. Vu oan cho con gái tôi. Cô chán sống rồi sao? Không, thật sự không phải tôi. Là cô ta. Là cô ta sai khiến tôi. Là Lâm tiểu thư. Cô, cái người phục vụ này, gài bẫy Thiên Thiên không thành, bây giờ lại đến gài bẫy tôi. Người đâu? Kéo cô ta ra ngoài cho tôi. Khoan đã. Cái thứ không biết điều. Kéo ra ngoài là còn nhẹ cho cô ta rồi. Nam Phong, đưa cô ta đến sở cảnh sát. Nếu không tra ra được kẻ đứng sau là ai, cậu cũng không cần quay về nữa. Vâng. Khải Hoài, tôi không biết gì cả. Đều là do người phục vụ kia. Cô ta vu oan tôi. Lâm tiểu thư, dù cô có biết hay không, đều nên vì những gì đã làm trước đó mà xin lỗi tôi và Thiên Thiên. Thôi được rồi, chuyện này kết thúc tại đây. Tôi không muốn trong tiệc thọ của mình lại xảy ra tình huống như thế này nữa. Tiệc tiếp tục. Thiên Thiên, Trạch Hy, chúc bà cố phúc như Đông Hải, thọ tỷ Nam Sơn. Được, được. Cái này, tinh thể ngọc rồng. Trên thế giới chỉ có một, sao lại có hai cái này? Người đâu? Mang quà mừng của tôi lên. Bà nội, đây là quà mừng cháu chuẩn bị cho bà. Tinh thể ngọc rồng. Còn cái này là tác phẩm đầu tay của Ngọc Trân đại sư, độc nhất vô nhị trên thế giới, chứ không phải mấy món đồ giả này có thể sánh bằng. Cái này, đừng vội, cứ xem trước rồi nói sau. Vị này là người tôi từ Nhật Bản đặc biệt mời đến, chuyên gia giám định bảo vật nổi tiếng, Lâm Tăng. Cái này vậy mà là thật. Thằng nhóc này có lai lịch gì vậy? Lại có thể lấy được tác phẩm đầu tay của Ngọc Trân đại sư, đã bật vô âm tín nhiều năm. Lần này thì hỏng rồi. Chuyện bán hàng giả một khi bị lộ ra ngoài, danh tiếng của tôi sẽ bị hủy hoại. Thằng nhóc con, xin lỗi nhé. Bà nội, đại sư đã xác nhận rồi. Cái tinh thể ngọc rồng của cháu là thật, cái của cậu ta là giả. Nếu là tôi, sẽ mau vứt cái đồ giả này đi, khỏi phải ở đây làm trò cười. Theo tôi được biết, tác phẩm này có khuyết điểm. Vậy, khuyết điểm này rốt cuộc ở đâu? Cái nhóc con này thật khó lừa. Sao tôi biết được? Tôi đâu phải Ngọc Trân đại sư. Cậu nói bậy. Tác phẩm của Ngọc Trân đại sư sao có thể có khuyết điểm? Lúc đó tôi đang khắc con ngọc long đầu tiên này, không cẩn thận khắc thừa một nét, khiến trên mặt ngọc long có thêm một hạt giống như giọt nước. Chính điều này đã khiến ngọc long trở nên vô giá. Cậu nói cậu là Ngọc Trân đại sư? Thật là một trò cười. Tuổi còn nhỏ đã chạy theo danh lợi. Tôi thấy tên này vẫn nên đập nát thì hơn. Dừng tay. Ông Đường, ông từ Ấn Độ về khi nào vậy? Nếu tôi không đến thì ai sẽ vạch trần bộ mặt xấu xa của cậu? Cái này, ông Đường, tôi
Đại sư Ngọc Trân, Đường Thành ngưỡng mộ mà đến, xin được kính chào. Hay cho anh, Lâm Tăng. Đến cả tiền của tôi cũng dám lừa. Đủ rồi cô Lâm, chúng ta tiền trao cháo múc. Tôi đi trước đây. Tôi đưa em gái đi chơi đây. Cẩn thận nhé. Hay cho cô, Lâm Ngữ Yên. Cô dám liên kết với người ngoài, lừa gạt bà nội tôi. Khải Hoài, em thật sự không biết mà. Bây giờ tôi xin tuyên bố với mọi người một chuyện. Hôm nay tôi đơn phương hủy bỏ hôn ước với Lâm Ngữ Yên. Lục Khải Hoài, em đã hết lòng vì Lục gia các người. Vậy mà anh lại vì con hồ ly tinh này mà hủy hôn với em. Được thôi, tôi cũng nói cho anh một chuyện. Tôi có thai rồi, 3 tháng rồi. Cô nói gì? Vì cô đã mang thai 3 tháng rồi. Vậy thì có thể làm xét nghiệm huyết thống để kiểm tra xem rốt cuộc có phải con của Lục Khải Hoài không. Còn tiện nhân này, cô dám sỉ nhục tôi. Cô làm loạn đủ chưa? Lục Khải Hoài, anh đừng quên, cái đêm 3 tháng trước đó là anh chủ động đấy. Cô nói gì vậy? Đêm 3 tháng trước đó tôi hoàn toàn say bí tỉ. Sao có thể chứ? Lục Khải Hoài, em đã đợi anh bao nhiêu năm nay rồi. Anh không chịu trách nhiệm với em thì thôi đi. Bây giờ em mang thai con của anh cũng không thừa nhận sao? Anh còn đáng mặt đàn ông không? Đúng vậy. Nếu khi Khải Hoài không tin, vậy thì chứng minh cho anh ta xem. Nếu chứng minh được đứa bé này là con của Khải Hoài, bà nội lập tức cho hai đứa kết hôn. Bà nội, cháu từ trước đến nay chỉ có Khải Hoài, không cần làm xét nghiệm. Bảo cô làm xét nghiệm khó đến vậy sao? Cô có phải là chột dạ không? Hay là nói đứa bé này căn bản không phải là con của Lục Khải Hoài? Tình cảm của tôi và Khải Hoài không cần con tiện nhân cô xen vào. Rốt cuộc ai mới là tiện nhân? Cứ để mọi người tự mình phân biệt đi. Cô ta vậy mà có nhiều đàn ông như vậy. Lâm Ngữ Yên, cô quá làm tôi thất vọng rồi. Không, Khải Hoài, cái này không phải tôi, đừng chạm vào tôi. Từ hôm nay trở đi, hôn ước của chúng ta đến đây là kết thúc. Lục Khải Hoài, Lâm Thư Nhan đã mất nhiều năm như vậy rồi, tại sao anh vẫn không chịu cưới em? Con tiện nhân này đều tại cô. Tôi muốn cô mất mạng. Khải Hoài, Lâm Ngữ Yên. Cô Thư, chuyện vừa rồi đã điều tra rõ ràng rồi. Người phục vụ kia hãm hại cô Thiên Thiên chính là nhận chỉ thị của Lâm Ngữ Yên. Tôi biết rồi. Lâm Ngữ Yên này thật sự là hại người không nhẹ. Lục Tổng, trước khi bữa tiệc bắt đầu đã biết thân phận thật sự của cô, cũng đã điều tra rõ ràng năm đó. Chuyện cô Lâm mạo danh tổng tài đi lấy mạng cô. Anh nói cái gì? Năm đó là Lâm Ngữ Yên lừa tôi. Lục Tổng yêu cô như vậy, sao có thể làm hại cô dù chỉ nửa phần? Cuộc gọi mà cô nghe thấy năm đó chẳng qua là do máy tính tổng hợp. Lục Tổng vốn dĩ muốn nhân dịp tiệc sinh nhật hôm nay, sau khi hủy hôn với Lâm Ngữ Yên, sẽ cầu hôn cô. Nhưng không ngờ lại xảy ra những chuyện này. Lâm Ngữ Yên, bác sĩ, Khải Hoài sao rồi? Xin lỗi, cô Thư Nhan, Lục tiên sinh bị vỡ nội tạng, mất máu quá nhiều. Bây giờ đã không thể cứu vãn được nữa. Không thể nào, anh ấy còn chưa cầu hôn tôi, sao có thể mất mạng? Anh nói bậy. Đừng kích động cô Thư. Xin lỗi, chúng tôi đã cố gắng hết sức rồi. Khải Hoài, anh đừng ngủ nữa. Anh tỉnh lại đi. Anh tỉnh lại đi Khải Hoài. Khải Hoài. Cô Thư, Lục Tổng đã mất rồi. Không thể nào.
Tôi còn rất nhiều điều muốn nói, đều chưa nói với anh ấy. Sao anh ấy lại nỡ bỏ lại tôi? Khải Hoài, là em đã oan cho anh rồi. Anh tỉnh lại đi, được không? Khải Hoài, chỉ cần anh tỉnh lại, em sẽ không bao giờ rời xa anh nữa. Thật không? Anh dám lừa em sao? Đau, đừng đánh. To gan, vết thương sắp rách ra rồi. Thư Nhan, em nghe anh nói này. Mấy năm qua mất em, anh không lúc nào không nghĩ về em. Anh thậm chí đã từng nghĩ đến việc mất mạng theo em. Anh có ngốc lắm không? Anh biết hôm nay không thích hợp. Anh không muốn đợi nữa, cũng không thể đợi nữa. Thư Nhan, lấy anh nhé. Khải Hoài, em... Khải Hoài, em xin lỗi anh. Em không thể đồng ý. Tại sao chứ? Hiểu lầm giữa chúng ta đều đã được giải trừ rồi. Em cũng đã tha thứ cho anh. Tại sao lại không thể đồng ý với anh chứ? Bởi vì Thư Nhan là vợ tôi. Thư Nhan, anh ấy nói là thật sao? Phải. Em... Đừng chạm vào tôi. Tôi hơi dối. Không phải. Em đã kết hôn rồi. Tại sao em lại về nước? Tại sao em lại tìm cách tiếp cận tôi chứ? Đương nhiên là để trả thù rồi. Chuyện 6 năm trước đối với Thư Nhan mà nói lúc nào cũng như có xương cá mắc trong cổ họng. Bây giờ để Thư Nhan về nước cũng chỉ là để xem cặp đê tiện các người sẽ có kết cục như thế nào. Vân Sâm, chuyện năm đó đều là do Lâm Ngữ Yên làm, không liên quan gì đến Khải Hoài. Cho dù thế nào đều là do anh ta đã không bảo vệ tốt cho em. Anh ta không xứng đáng làm chồng em. Phải. Anh nói đúng. Cho dù thế nào tôi vẫn phải cảm ơn anh đã cứu Thư Nhan và 2 đứa bé. Là 3 đứa. Thư Nhan lúc đó mang thai 3. Chỉ là đứa lớn vì khuyết tật gen bẩm sinh vẫn luôn ở trong ICU ở nước ngoài. Bây giờ về nước chỉ là đặt hy vọng vào tuổi thích hợp. Anh cũng đừng tự mình đa tình nữa. Thì ra là vậy. Thư Nhan, em còn yêu tôi không? Tôi nói lại lần nữa, Thư Nhan là vợ tôi. Hơn nữa, nước ngoài đã nghiên cứu ra được kỹ thuật sửa chữa khuyết tật gen của đứa lớn. Anh đã không còn tác dụng gì nữa rồi. Thật sao? Thư Nhan, chỉ cần em về nước với anh sẽ lập tức sắp xếp ca phẫu thuật cho Trạch Khiêm. Đến lúc đó mọi chuyện sẽ kết thúc. Nhưng Khải Hoài vì em mà bị thương, em không thể cứ thế bỏ đi được. Bố nhỏ, Thiên Thiên, Trạch Hy, bố nhỏ đưa các con về nhà nhé, được không nào? Thiên Thiên không muốn. Sao bố ruột? Trạch Hy con thì sao? Con cũng không muốn. Sao mẹ và em gái? Thiên Thiên, Trạch Hy các con. Được rồi, nếu đã như vậy tôi cũng không miễn cưỡng nữa. Chỉ là Thư Nhan, cô đừng quên Trạch Khiêm vẫn đang chờ cô về cứu đấy. Là đi hay ở, cô tự mình lựa chọn đi. Bà nội. Vâng, con biết rồi. Thư Nhan, bà nội muốn gặp em. Vậy chúng ta... Anh sẽ về cùng mọi người. Cụ nội, lại đây, mau ngồi xuống đi. Vâng, Thư Nhan đến rồi. Ngồi đi. Thư Nhan, chuyện quá khứ bà nội đều biết cả rồi. Là bà nội có lỗi với con. Không có, bà nội nói quá rồi. Con đã trải qua muôn vàn khó khăn. Giờ đây con và Khải Hoài
lại tương phùng lần nữa. Điều đó chứng tỏ con và Khải Hoài, duyên phận của hai đứa vẫn chưa hết. Con một mình, nuôi con cái, cũng thật sự không dễ dàng gì. Chi bằng con và Khải Hoài tái hôn đi, cũng cho hai đứa nhỏ này một gia đình trọn vẹn. Giờ Khải Hoài đã khỏi bệnh, con cũng đến lúc ra nước ngoài đi tìm Trạch Khiêm của con rồi. Trạch Khiêm, bà nội, Thư Nhan cô ấy đã kết hôn rồi. Hơn nữa lúc đó cô ấy mang thai 3. Trạch Khiêm bây giờ sức khỏe không tốt nên cô ấy cần phải về chăm sóc. Ôi trời ơi, thật là nghiệt ngã, tội nghiệp đứa chất lớn của tôi quá. Thiên Thiên, em có muốn về nhà bố nhỏ không? Bố nhỏ cũng rất tốt. Cảm giác bố nhỏ cũng rất yêu mẹ. Nhưng bố ruột mới là bố ruột của chúng ta mà. Chúng ta cứ thế về đó thì bố ruột phải làm sao? Đúng vậy, nhưng còn có anh cả nữa. Anh cả ở nước ngoài đang nguy kịch, cũng cần chúng ta chăm sóc. Vậy phải làm sao bây giờ? Anh cả cũng phải ở cùng, bố ruột cũng phải ở cùng. Bỏ lại ai trong số họ, Thiên Thiên cũng sẽ buồn cả. Thế này đi anh hai, anh chia Thiên Thiên làm 2 đi. Như vậy Thiên Thiên có thể cùng lúc ở bên anh cả và cả bố ruột nữa. Ôi tiểu thư ơi, sao lại ngồi dưới đất thế này? Lại đây, mau đứng dậy đi. Dì Trương, con đói rồi. Được, tiểu thư chờ một chút nhé, ta đi lấy bánh cho cô. Được. Tiểu tham ăn. Thiên Thiên không phải là tham ăn đâu. Thiên Thiên bây giờ đang tuổi lớn mà. Ba nói, ăn nhiều mới cao lớn được. Anh có cách rồi, nhanh lên. Khoan đã. Bà nội, bà đang làm gì vậy? Thư Nhan, rõ ràng con vẫn còn tình cảm với Khải Hoài. Con thật sự muốn đi sao? Lão Thái Thái, bà đừng quên, Thư Nhan bây giờ là vợ tôi, đã không còn liên quan gì đến bà và Lục gia nữa. Phải, Thư Nhan là vợ của cậu, nhưng 3 đứa trẻ này lại là huyết mạch của Lục gia tôi. Chỉ cần Lục gia tôi còn tồn tại, chúng nó không thể nhận cậu làm cha. Bà nói vậy là ý gì? Chuyện đã đến nước này, Thư Nhan muốn đi hay ở tùy cô ấy, nhưng 3 đứa trẻ này nhất định phải ở lại. Bà nội, bà đừng ép con. Ta ép con? Là con đang ép ta. Nếu hôm nay tôi nhất định phải đưa chúng đi thì sao? Vậy thì bước qua xác của lão Thái Thái này đi. Bà nội, năm đó Thư Nhan một mình mang thai 3 đứa trẻ, trốn sang nước khác chịu đủ khổ sở. Con không thể chỉ lo cho bản thân mình, cố tình giữ chúng lại. Nếu Phó Vân Sâm có thể cho chúng hạnh phúc, thì con còn tư cách gì mà ngăn cản chứ? Vậy còn con thì sao? Những ấm ức con phải chịu chẳng lẽ ít hơn cô ấy? Lúc đầu biết Thư Nhan qua đời, con đã giày vò bản thân thành ra thế nào? Con quên rồi sao? Con đừng tự lừa dối mình nữa. Thư Nhan không rộng lượng như con nghĩ đâu. Vậy con phải làm sao đây? Thư Nhan đã kết hôn rồi. Con cháu là giới hạn cuối cùng của ta, nhất định phải ở lại cho ta. Bà nội, bà có thể nghĩ cho bọn trẻ một chút được không? Chúng còn nhỏ như vậy, bà bắt chúng rời xa mẹ, bà nỡ lòng sao? Tôi không nỡ. Nhưng tôi càng không nỡ nhìn con khổ sở tìm kiếm một người, rồi cuối cùng lại suy sụp. Bà nội, con biết bà thương con. Bà nể mặt con đi, cho bọn họ đi đi. Con không hối hận sao? Không hối hận. Các người đi đi. Đi thôi, chúng ta lên xe thôi. Khoan đã, Trạch Hy đâu rồi? Thiên Thiên, lúc nãy con không ở cùng anh hai sao? Con có biết anh hai đi đâu không? Con không để ý,
Vậy Thiên Thiên, con ngoan ngoãn lên xe trước đi. Ba nhỏ và mẹ đi tìm anh hai con. Trạch Hy, Trạch Hy, Trạch Hy. Mẹ ơi, con đau bụng quá. Sao đột nhiên lại đau bụng vậy? Con có phải ăn phải cái gì không tốt không? Không có. Con chỉ là đau bụng thôi. Sắp không kịp giờ rồi. Hôm nay chỉ có chuyến bay này thôi. Thời tiết còn thế này nữa. Trạch Khiêm còn đang đợi ở bên đó kia. Bỏ lỡ là chỉ có bỏ lỡ thôi. Vậy cũng không còn cách nào khác. Vân Sâm, anh đi tìm Trạch Hy trước đi. Em đưa Thiên Thiên đi nhà vệ sinh công cộng giải quyết trước đã. Mẹ ơi, con không nhịn được nữa rồi. Được, chúng ta đi ngay bây giờ. Anh cả mau nghe máy đi. Mau nghe điện thoại đi. Anh cả mau nghe điện thoại đi. 6. Anh cả không nghe điện thoại. Gửi số 6 làm gì? Nhị phân. Số nhị phân của 6 là 110. Anh cả đang cầu cứu mình. Tiêu rồi. Xảy ra chuyện rồi. Lần sau không được ăn linh tinh nữa đâu đấy, biết chưa? Biết rồi. Ba nhỏ, có phải vì vội quá nên không cho Thiên Thiên đi vệ sinh không? Nói gì vậy? Sức khỏe của con là quan trọng nhất. Cũng không biết Vân Sâm đã tìm thấy Trạch Hy chưa? Mẹ ơi, có phải mẹ không muốn về không? Sao còn chưa lên xe? Vân Sâm, em có vài lời muốn nói với anh. Có gì đợi về rồi nói. Có vài lời nhất định phải nói bây giờ. Được, em nói đi. Xin lỗi, em không cần nói nữa. Anh biết rồi, trong lòng em vẫn còn Lục Khải Hoài. Không phải, em chỉ là đột nhiên nghĩ thông suốt một vài chuyện. Nước ngoài em sẽ đi, Trạch Khiêm em cũng sẽ cứu. Chỉ là em không thể làm liên lụy đến anh. Ý gì vậy? Vân Sâm, rất xin lỗi, em không thể đáp lại tình cảm của anh. Em nghĩ cuộc hôn nhân hình thức của chúng ta đã đến lúc kết thúc rồi. Thế nào là không thể đáp lại? Thư Nhan, em chỉ cố gắng một chút thôi được không? Vân Sâm, tình cảm chỉ dựa vào cố gắng là không đủ. Anh ưu tú như vậy, anh sẽ tìm được người tốt hơn. Không cần nói nữa. Được, chúng ta về rồi ly hôn. Vân Sâm, thế Trạch Hy đã tìm thấy chưa? Tìm thấy rồi, ngay trên xe. Đi, chúng ta lên xe. Trạch Hy đâu? Mẹ ơi! Chuyện gì thế này? Thiên Thiên sao không giữ mẹ lại? Hơn nữa ta còn chưa lên xe mà. Ba ơi! Con không phải đi cùng mẹ ra nước ngoài tìm Trạch Khiêm sao? Ba ơi, xảy ra chuyện rồi. Con không liên lạc được với Trạch Khiêm. Tin nhắn anh ấy gửi cho con rất kỳ lạ. Anh ấy đang cầu cứu con. Cái gì? Con mau đưa ba xem. Trạch Khiêm rất thạo máy tính. Anh ấy thường nói với con về hệ nhị phân. Anh ấy từng nói với con, trong hệ nhị phân 6 có nghĩa là 110. Con nói là Trạch Khiêm bị người ta bắt cóc rồi. Người này là ba nhỏ. Ta biết ngay mà. Hắn lấy tính mạng của Trạch Khiêm ra làm lý do ép Thư Nhan về nước với hắn, chắc chắn là có âm mưu. Thế còn mẹ và Thiên Thiên của con? Họ đều đi cùng ba nhỏ rồi. Con vốn đã nói chuyện với Thiên Thiên rồi, là phải giữ chân mẹ lại. Nhưng họ ngay cả con cũng không quan tâm nữa. Cứ thế lái xe đi mất. Họ sẽ không xảy ra chuyện gì chứ? Không sao đâu, đừng sợ. Chúng ta cùng nhau đi tìm mẹ và Thiên Thiên. Đi thôi. Là tôi. Lập tức tìm cho tôi tung tích của Phó Vân Sâm. Phải nhanh. Thư Nhan và Thiên Thiên có thể đã bị bắt cóc. Trạch Hy, con còn nhớ biển số xe của Phó Vân Sâm không? Con không nhớ. Không sao, không nhớ cũng không sao. Nhưng con có định vị điện thoại của mẹ. Thằng nhóc giỏi. Sao con không nói sớm? Từ nhỏ mẹ đã rất lo lắng cho ba đứa con, sợ chúng con bị kẻ xấu bắt cóc. Thế nên mỗi ngày khi chúng con ra ngoài đều phải báo trước cho mẹ. Vì vậy từ khi biết chuyện, chúng con đều có định vị điện thoại của nhau, để tiện cho mẹ có thể nắm bắt kịp thời thông tin hoạt động của chúng con. Được, vậy thì
Từ bây giờ, con chỉ đường cho ba, được không? Được. Mẹ ơi, con cũng là một đứa nhỏ vô lương tâm. Có ba rồi, liền quên ba nhỏ. Nhưng không sao, đợi con tỉnh lại, sẽ chỉ có một người ba thôi. Thư Nhan, 5 năm qua, tôi đã đối xử với 4 mẹ con các người như thế nào? Cô vừa về nước đã phản bội tôi. Chẳng lẽ những gì tôi làm cho cô vẫn chưa đủ nhiều sao? Thư Nhan. Phó Vân Sâm, anh điên rồi sao? Em tin tưởng anh như vậy, sao anh có thể đối xử với em như thế này? Anh cười gì? Anh đừng, tôi điên rồi. Từ khoảnh khắc cô nói ly hôn với tôi đã điên rồi. Có gì từ từ nói. Là đây sao? Không phải đây. Phía trước. Ba ơi, có phải ở đây không? Đi nhanh lên. Thiên Thiên, con đừng dọa mẹ. Thiên Thiên, con tỉnh lại đi. Phó Vân Sâm, nếu Thiên Thiên có chuyện gì, anh cũng đừng hòng sống sót. Thiên Thiên. Thiên Thiên. Thiên Thiên con. 1-2 không phải không? Nhanh lên, mẹ. Thiên Thiên, ba ơi, ba nhìn nhanh đi. Thiên Thiên con bé. Tôi nói cho anh biết, Thiên Thiên mà có bất kỳ chuyện ngoài ý muốn nào, tôi sẽ khiến anh mất không có chỗ chôn. Tôi đã làm những gì thế này? Khải Hoài, anh mau xem Thiên Thiên đi. Con bé vừa nãy đập đầu vào đây rồi. Con bé sẽ không sao chứ? Nếu con bé có chuyện gì, tôi phải làm sao đây? Nhanh, đi bệnh viện. Thiên Thiên, con tỉnh rồi sao? Thế nào rồi? Đầu còn đau không? Mẹ, con vừa nãy giả vờ đấy. Nếu con không làm vậy, ba nhỏ vẫn sẽ không tha cho mẹ đâu. Dọa mẹ sợ quá đi mất. Không sao là tốt rồi. Không sao thì mình cũng đi bệnh viện khám đi nhé. Thiên Thiên không muốn đi bệnh viện. Thế không được đâu con. Đúng vậy, nhất định phải đi. Mẹ, lần này mẹ có thể tha thứ cho ba không? Sau này con có thể cùng anh cả anh hai sống cùng ba và mẹ không? Thiên Thiên muốn sống cùng ba sao? Muốn. Ba đối xử với con và các anh tốt lắm. Nhưng mà chú Vân Sâm đối xử với các con cũng rất tốt mà. Không phải đâu. Ba nhỏ hôm nay đối xử với Thiên Thiên không tốt chút nào, còn đối xử với mẹ như vậy nữa. Thiên Thiên sau này tuyệt đối không muốn sống cùng chú ấy một chút nào cả. Năm đó mẹ và ba vì một số hiểu lầm mới thành ra cục diện ngày hôm nay. Mẹ không phải là chưa từng nghĩ đến chuyện làm lành với ba, nhưng mẹ nhận ra mẹ không làm được. Tại sao? Bởi vì có những chuyện đã qua rồi thì không thể quay trở lại được nữa. Nhưng mà mẹ, con vẫn cảm thấy mẹ rất thích ba mà. Đừng nói linh tinh. Nhanh ngủ đi con. Mẹ, mặt mẹ đỏ rồi kìa. Mẹ nói dối nhé. Nhanh ngủ đi. Lục Khải Hoài, anh làm gì đấy? Sáng sớm tinh mơ đã. Thiên Thiên, Trạch Hy và bọn chúng đâu rồi? Bọn chúng ở dưới lầu kia. Anh có ý gì? Lục Khải Hoài, rốt cuộc anh muốn làm gì? Những năm qua, em một mình nuôi con vất vả rồi. Chuyện năm đó anh rất xin lỗi. Anh đã không ngăn cản được em gái em, cũng không tìm thấy 4 mẹ con các em. Là do anh, một người làm cha, đã quá thiếu trách nhiệm. Số tiền này cứ xem như là bù đắp cho các em. Vậy ra, sáng sớm tinh mơ, anh đến chỉ để nói những điều này thôi sao? Trong mắt anh, em và các con chỉ đáng giá thế này thôi sao? Không phải ý đó. Anh chỉ cảm thấy từ trước đến nay anh quá ích kỷ, chưa bao giờ nghĩ đến em muốn gì. Vậy ra, anh muốn em cầm hành lý đi sao? Được, như ý anh muốn. Thiên Thiên, Trạch Hy, đi. Chúng ta bây giờ về nước ngoài ngay. Sao bây giờ phải đi ngay? Đúng vậy. Chẳng phải vì có người không muốn chúng ta ở lại đây sao? Những chuyện khác đừng hỏi nữa, mau đi đi.
Có chuyện gì thì nhắm vào tôi đây này, đừng trút giận lên con cái. Tôi trút giận lên con cái lúc nào? Ai là người tối qua nói không thể quay về được nữa, còn nói tôi miễn cưỡng. Sao anh còn nghe lén vậy? Nghe lén thì thôi đi, lại còn không nghe hết. Cái gì? Ý gì vậy? Ba ơi, ý của mẹ tối qua là muốn thử lại với ba. Ba ơi, sao cứ đến chuyện tình cảm là lại ngốc thế này? Bọn họ nói đều là thật. Em không có ý định đi Thiên Thiên Trạch Hy. Nhiều chuyện. Được rồi, đừng giục nữa, tới ngay đây. Yên tâm đi. Ngũ Thập Bình là địa điểm này hả? Tôi tới rồi, đúng. Ta đã hẹn với người ta rồi. Cô giúp ta trông coi việc trang trí cửa hàng là được rồi. Ta giúp cô việc lớn như vậy, sau này cô phải thưởng cho ta thật tốt đó. Có ai ở đây không? Xin chào, tôi là bạn của Tô Tình Tình. Có ai ở đây không? Nhan Nhan. Lục Khải Hoài. Anh đã đánh mất em một lần rồi. Lần này anh tuyệt đối sẽ không để em rời xa anh nữa. Lục Khải Hoài, anh không còn trẻ con đâu. Anh trẻ con đấy, nhưng sự trẻ con của anh chỉ dành cho em thôi. Từ hôm nay trở đi, anh sẽ đặt trái tim mình, đặt tất cả tình yêu của anh đều trao cho em. Đừng rời xa anh nữa, được không? Lấy anh nhé. Trở thành Lục phu nhân, để anh chăm sóc em cả đời. Khải Hoài, anh sẽ không chê bai khuôn mặt xa lạ của em bây giờ sao? Dù em có biến thành dáng vẻ nào đi nữa, em vẫn là người phụ nữ mà Lục Khải Hoài anh yêu nhất.